Đến cái giờ phút này là cưới nhau về được bao nhiêu em mới biết là mình bị lừa mà lúc đó nhìn anh cũng cứng giang hồ lắm. Cái đến ngày cưới là cũng đòi chia tay lên chia tay xuống. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to để chào đón cặp vợ chồng tiếp theo. Chị hỏi nè, mấy tháng rồi? Dạ em được 8 tháng rồi chị. Trời ơi, anh nghĩ là nếu như chương trình này phát ra hỏng chừng là em bé sẽ nằm kế bên em để mà cảm nhận được chương trình đó. Đó. Chia sẻ với niềm vui của hai vợ chồng em. Để hỏi, dạ em cảm ơn anh chị. Coi như cái cặp bạn này có giống cái cặp trước không nha? Tại sao em lại tham gia chương trình này khi mà cái bầu nó đã nặng nề quá rồi? Em rất là thích cái chương trình này là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai nữa là tại vì là em muốn thông qua cái chương trình này để nhờ anh Đức Thuần với chị Hồng Vân sẽ góp ý cho chồng em. Rồi có gì đến lúc đó mà cái thành viên nhỏ bé của em ra đời á thì nó sẽ thấy một người bố nó hoàn hảo hơn. Wow. Và có nghĩa là lúc đó người bố sẽ là tấm gương cho con luôn á. Ồ, vậy đó hả? Dạ. Đó là rất là xúc động khi mà nghe những lời bạn nói. Thôi bây giờ Em có tin là anh sắp khóc không? thôi không có khóc, khóc rồi mà khóc. Lớn rồi đó. Rồi, mời hai bạn giới thiệu về mình. Em tên là Lê Thị Huyền, năm nay em 26 tuổi, em đang là nhân viên văn phòng. Còn em? Em tên Nguyễn Đình Nhật Phú. Hiện tại em làm nghề nghiệp tự do anh chị. Em bao nhiêu tuổi rồi? Dạ em nay 27 tuổi. Hai em là lấy nhau bao lâu rồi? Bọn em là mới cưới nhau được hơn 1 năm ạ. Phú, anh thấy Phú nhát quá. Chắc lẽ là cô này chủ động cua Phú chứ? Dạ không có đâu anh ơi. Tại vì nhiều người cũng nói là em chắc là người chủ động cua anh Phú quá. Nhưng mà thực tế là không phải. Đến cái giờ phút này là cưới nhau về được bao nhiêu em mới biết là mình bị lừa mà. Bị lừa gì? Em với anh Phú là vào làm cùng một công ty. Em lúc đó là có một cái máy tính mà cái máy tính của em là bị hư. Thì em mới kể về cái việc là cái máy tính của em bị hư mà chưa có người sửa. Thì anh nghĩ là cái nghề điện tử nhưng mà anh ấy giấu. Thì anh ấy mới nói với em á là bây giờ em mà tin anh á thì em cứ đưa cái máy cho anh rồi có gì anh sửa. Mà lúc đó em đi ra ngoài hỏi thì người ta nói chung là em không có biết sành về máy tính, rồi linh kiện này nọ em không biết. Thế em về em mới nói chị gái là giờ sao, công ty em có cái anh vậy á mà lúc đó nhìn anh cũng cứng giang hồ lắm. Cái em đưa cái máy thì em cũng sợ mất. Nhưng mà em nói với chị gái thì chị nói thôi bây giờ ở làm cùng công ty thì cứ đưa đi, rồi có gì nhờ anh ấy sửa xong thì em mới gửi tiền anh không có lấy. Anh nói chứ đáng bao nhiêu lấy, bây giờ có gì mời anh đi uống nước đi. Cái mấy bữa sau chở đi uống nước xong rồi em nghĩ là hết. Anh ở cái máy của em bị hư tiếp. Hư hoài luôn. Cái đến lúc mà em nhận lời yêu xong là cái máy nó mới ok. Đến giờ là nó không có bị hư nữa. Cái về em mới hỏi anh cái này. Anh bây giờ em hỏi thiệt anh là cái máy đó là lần trước là anh không biết sửa hay là anh cố tình sửa trừ một lỗi? Cái ông mới thừa nhận là sửa trừ một lỗi. Ôi ôi, lùi dát cái lu chạy nè. Rồi, hai đứa yêu nhau có trơn tru không? Dạ không. Cãi vã rồi, nói chia tay rồi không? Dạ có. Bọn em quen nhau 2 năm nhưng mà cũng chia tay mấy lần á. Rồi đến gần cái đến ngày cưới là cũng đòi chia tay lên chia tay xuống. Lý do là gần cưới anh ấy làm mất tiền mà anh ấy không có nói với em. Cái ngày mà em chụp xong cái hình cưới, cái em nói anh ấy đưa tiền để mà em đi lấy hình cưới, anh ấy không có đưa mà anh ấy cứ im vậy. Cái tra khảo hoài cái anh ấy nói mất tiền. Cái lúc đó em nghĩ em bị lừa dối, cái nên là em quyết định là em không có lấy nữa. Tại vì nếu mà lấy một người chồng mà chưa gì đã lừa dối mình vậy á thì nói chung là sau cũng không có được sống bền lâu, nên em ngưng. Nhưng mà xong đến lúc thấy ông ấy cứ bám dai dẳng rồi gọi điện về cho bố mẹ em, rồi bố mẹ em cũng đồng cảm, rồi nói thôi hai bọn mày cưới tiếp đi. Là còn mấy ngày nữa thì tới cái đãi tiệc. Dạ còn 10 ngày đó chị. Là xong rồi qua được bước thứ nhất, một cái trục trặc thứ nhất. Còn trục rồi trặc sau không? đó còn trục trặc nữa không? Có, nói chung là cái đám cưới của bọn em là trục trặc từ đầu đến cuối luôn á. Đến cái ngày cưới á, ký bánh kem thì bài sai tên, còn cái tờ mà để ký tên á thì sai luôn. Cái tên sai luôn hả? Dạ, cái tên của em với chồng em mà ra cái tên của em với tên bố em luôn á. Trời đất ơi. Rồi cái đó xong rồi á, món ăn á lại người khách lại than đau bụng. Trời Rồi đất cái máy quay đến cái giờ mà làm lễ ra tiên á anh chị, hư luôn. Cái lúc đó em nghĩ trong người nó chắc bây giờ hai vợ chồng mình cưới nhưng mà không biết có ở với nhau được hay không. Tại vì giống trục như trặc quá. Dạ, giống như cái điềm rồi. Nếu vậy thì sau khi đám cưới xong rồi thì tụi em có cảm thấy là những cái giống như em nghĩ trong đầu nó có xảy ra không? Mấy đêm đó thì em mới nói vợ em cái đó đừng có tin dị đoan quá, nhưng đám cưới mình trục trặc mà mình vẫn sống với nhau được. Đó, cái đó là cái quan trọng và rõ ràng đây nè. Đó, thành viên nè là cho chúng ta thấy được là đừng quá cái dị lần đoan đó mà này em cả. cưới xong á, cái em mới nói với anh như này, mà sau này mà mình sống được với nhau mà đến già á, là sau này con cháu mình mà có cưới là không cần phải kiêng kỵ gì hết trơn. Hay. Hay. Dạ, Hay á. nên là
Cái nhiều lúc mà hai vợ chồng mà cừ lồn cứ nói thôi ráng đi để đừng có xảy ra cái gì rồi mất công lại nói là đổ thừa là bị nhiều cái như này kia. Vậy là chắc hai người chắc cũng ém cái tật xấu vô tận trong gan ruột mà không bộc lộ ra. Bây giờ hỏi Phú đi. Không có tật xấu nào đâu. Đúng, Phú anh nghĩ là Dạ có Phú, chứ chị. Phú vợ em có tật xấu không Phú? Dạ có. Vợ em á xấu chuyện có mỗi tội là nói nhiều, những chuyện nhỏ á, vợ em xé hồi nó to tát ra. Bé xé ra to. Chuyên gia xé đúng không? Rồi cái gì nữa? Như giận nhau á, tính em thì nóng, em lỡ em đập đồ cái giục cái điện thoại cái vợ em lại cầm đập luôn. Có nghĩa là ông đập một tôi cũng đập một phải không? Dạ. Đập hai tôi cũng đập hai. Đó, thậm chí ông đập 2, ông chừng tôi đập 4 à. Rồi, bây giờ cho phép em kể về tật xấu của Phú. Chồng em thì nói chung là nhiều tật xấu lắm. Nhưng mà cái tật xấu mà lúc mà cưới xong cái em phát hiện ra là anh ấy ở dơ. Anh ấy rất là lười tắm. Khi nào mà em nói tắm là anh ấy đổ lỗi là bây giờ mà tắm là sẽ bị bệnh. Cái một á là bị bệnh, cái vợ chăm nha. Mà hai là đi tắm. Thôi nói thôi vậy khỏi tắm đi. Ở giờ bữa mà khi nào cũng vậy kéo dài hoài là ông ấy lười tắm luôn. Ủa sao em sợ nước vậy Phú? Em á, ban ngày á em làm tài xế, ban đêm thì em đi làm thêm, nên lúc nào cũng 9 giờ tối, 10 giờ tối em mới về tới phòng, mà 10 giờ tắm nữa thì bệnh nên em lười. Tao ốm quá mà. Rồi còn gì nữa? Chồng em á là hay bắt vợ là coi theo cái sở thích của ông ấy. Em mà thích mấy cái kênh là tình cảm phim Hàn Quốc, mà anh ấy là từ ngày mà em có bầu là chỉ coi một phim duy nhất, hoạt hình. Từ đầu có nghĩa là sáng hoạt hình, chiều hoạt hình, tối hoạt hình. Lý do? Dạ em coi phim tình cảm á, cứ tới khúc xúc động á là nước mắt dài, nước mắt ngắn nó chảy. Sợ ảnh hưởng đến em bé phải không? Dạ khóc xong rồi cứ suy nghĩ kêu thấy đàn ông trên nó đi ngoại tình lăng nhăng đấy. Trời ơi, cấm coi là đúng rồi đúng không? Vậy cái đó đâu phải tính xấu đâu. Mà nói chung là cái phim hoạt hình là em ghét lắm. Từ ngày có bầu là em bị ức chế về phim hoạt hình luôn. Rồi bây giờ em mong muốn Phú thay đổi điều gì? Em là mong muốn chồng em là tại vì là anh ấy ít nói quá, rất là ít tâm sự chia sẻ với vợ con. Bây giờ cũng sắp có con rồi là anh phải nói chuyện nhiều lên. Nói chung là những cái câu chuyện dù là nhỏ nhặt nhất cũng về chia sẻ tâm sự với vợ để hai vợ chồng nó hiểu nhau hơn, gần gũi nhau hơn. Cái thứ hai nữa là phải siêng tắm miếng. đừng có ở dơ như vậy nữa mà sau con nó bắt chước. Thì nữa con em ra là chắc chắn một điều, ông này ông không bao giờ ông dám ở dơ. Lúc đó ông tắm một ngày không cho đụng vô con. Không cho ở đụng dơ vô là con. không cho đụng vô em bé. Là bảo đảm một ngày ông tắm 3 cử. Em chỉ trong ngày ông tắm cho 2 cử là may rồi. Còn Phú mong muốn vợ mình thay đổi điều gì? Em mong muốn vợ em ít nói lại miếng. Bên này mong muốn nói nhiều, bên này muốn. Thì đó. Thì tại vì giờ em không chịu nói nên vợ em nó phải Vợ em nói không à? Không phải, em thì vẫn có nói, vẫn tâm sự, nhưng á em nói vấn đề đó ra là vợ em phải thêm 10 vấn đề khác thêm, nên em ít khi em dám mở miệng em nói lắm. Tại vì vừa mới nói ra một cái dập vô nghe tới 10 mấy á. Dạ. Bây giờ sao ta? Thì chị thấy đúng là Phú bị nhút nhát quá. Một phần có thể là do cái lập luận của em nó chưa chắc. Như em chia sẻ, có nghĩa là em nói ra thì vợ em lại gọi là giống như em mới đưa được cái một phần nội công của em thì vợ em lấy 10 phần nội công dập cái nội công của em mất tiêu luôn. Cho nên là em làm biếng, em không muốn nói nữa. Em có cảm nhận là chồng em có cái điều giống như là chị vừa mới chia sẻ không? Dạ đúng rồi chị. Thì khi mà mình đã biết chồng mình có những cái nhược điểm như vậy thì mình phải tìm một cái cách khác để mà mình thúc đẩy những cái gọi là không phải nhược điểm của chồng lên. Chứ bây giờ em cứ thấy em xài cái kiểu đó thì càng ngày chồng em sẽ càng khép kín lại, không nói nữa, không chia sẻ nữa. Thì muôn đời không bao giờ mà mình hiểu được chồng mình. Và một cái điều mà chị nói là cái hoạt hình đó cưng, coi đi, có lợi lắm đó. Chị nói thiệt, đến lúc mà con nó đủ khoảng 2-3 tuổi mà lúc đó nó mè nhau, nó bắt ru ngủ đó ha, nó bắt kể chuyện đó ha, có vốn mà kể. Chứ không là thôi luôn, nó không có cái gì để mà kể. Lúc đó là mẹ bầu này là phải cảm ơn anh Phú đó. Dạ. Rồi Phú không nhút nhát nữa, tự tin hơn nữa nha. Rồi chúc hai vợ chồng hạnh phúc mãi mãi nha. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên là một voucher làm đẹp trị giá 6.600.000 đồng sử dụng tại dịch vụ trị nám, giảm béo và trẻ hóa da tại hệ thống Letsan Spa, nơi cảm xúc thăng hoa cho làn da không tuổi. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chúa viên nang hiệu Biflex trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm
dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn quay lưng lại. Các bạn nghe kỹ câu hỏi nè. Rồi. Chồng của bạn có bao nhiêu người bạn thân? Hãy cho biết Cường có bao nhiêu bạn thân. En mở ra. 2. Thôi đừng có ăn gian. 1. Rồi. Chồng của bạn có bao nhiêu bạn thân? 3 người. 3 người. Như vậy là cặp vợ chồng của Phú sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu này. Màu đỏ. Màu đỏ. Còn em? Dạ em màu hồng. Màu hồng. Rồi chị màu Rồi vàng. tu màu xanh đi. Rồi. Rồi. Rồi mời Dạ. các cặp vợ chồng. Thuận và chị Vân sẽ là cặp đôi mở trước. Mời quý vị đếm nào. 1, 2, 3. Ôi. Mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị. Mời quý vị đếm nào. 1, 2, 3. Như vậy khán giả của chúng ta sẽ có cơ hội nhận được một phần quà đặc biệt trị giá 6.600.000 đồng đến từ Let's Sam Spa. Và nhận được phần quà này hay không thì quý vị phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân. Và câu hỏi như sau. Cặp vợ chồng thứ nhất quen nhau trong hoàn cảnh nào? A. Quen nhau ở quán cà phê. B. Gặp nhau ở công viên. Và C. Gặp nhau trên đường đi. Câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Và chúng ta cũng vẫn lại gặp nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.